này thiện hiện tưởng địa giới là nhị tưởng địa giới không là bất nhị tưởng thủy hỏa phong không thức giới là nhị tưởng thủy hỏa phong không thức giới không là bất nhị này thiện hiện tưởng nhân duyên là nhị tưởng nhân duyên không là bất nhị tưởng đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên là nhị tưởng đẳng vô gián duyên sở duyên duyên tăng thượng duyên không là bất nhị này thiện hiện tưởng vô minh là nhị, tưởng vô minh không là bất nhị. Tưởng hành thức, danh sắc, lục xứ, xúc, thọ, ái, thủ, hữu sanh, lão tử, sầu, than khổ, yêu não là nhị. Tưởng hành cho đến lão tử, sầu, than khổ, yêu não không là bất nhị này thiện hiện tưởng bố thí ba la mật đa là nhị tưởng bố thí ba la mật đa không là bất nhị tưởng tịnh giới an nhẫn tinh tấn tịnh lự bát nhã ba la mật đa là nhị tưởng tịnh giới cho đến bát nhã ba la mật đa không là bất nhị này thiện hiện tưởng pháp không nội là nhị, tưởng pháp không nội không là bất nhị, tưởng pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh là nhị tưởng pháp không ngoại cho đến pháp không không tánh tự tánh không là bất nhị này thiện hiện tưởng bốn niệm trụ là nhị tưởng bốn niệm trụ không là bất nhị tưởng bốn chánh đoạn bốn thần túc năm căn năm lực bảy chi đẳng giác tám chi thánh đạo là nhị tưởng bốn chánh đoạn cho đến tám chi thánh đạo không là bất nhị này thiện hiện tưởng thánh đế khổ là nhị tưởng thánh đế khổ không là bất nhị tưởng thánh đế tập diệt đạo là nhị tưởng thánh đế tập diệt đạo không là bất nhị này thiện hiện tưởng bốn tịnh lự là nhị tưởng bốn tịnh lự không là bất nhị tưởng bốn vô lượng bốn định vô sắc là nhị tưởng bốn vô lượng bốn định vô sắc không là bất nhị này thiện hiện tưởng tám giải thoát là nhị tưởng tám giải thoát không là bất nhị tưởng tám thắng xứ chín định thứ đệ 10 biến xứ là nhị tưởng tám thắng xứ chín định thứ đệ 10 biến xứ không là bất nhị này thiện hiện tưởng tất cả pháp môn tam ma địa là nhị tưởng tất cả pháp môn tam ma địa không là bất nhị tưởng tất cả pháp môn đà la ni là nhị tưởng tất cả pháp môn đà la ni không là bất nhị này thiện hiện tưởng pháp môn giải thoát không là nhị tưởng pháp môn giải thoát không không là bất nhị tưởng pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện là nhị tưởng pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện không là bất nhị